Mẹ của Đế Bắc Thần lại tìm em gây phiền hà à? Cứ tới mãi thế này, quay đầu anh ta còn chưa biết xử em thế nào đâu. Ai xử ai còn chưa chắc nhé. Anh ta muốn cản đường giữa tôi với Đế Bắc Thần. Nhưng tôi cứ thích đi đấy, vì tôi khoái cái kiểu anh ta ghét tôi. Mà chẳng làm gì được tôi. Ha ha ha. Xem ra tôi lo cho em vô ích rồi. Hóa ra em chẳng bị bắt nạt tí nào. Đương nhiên, tôi đâu còn là Liễu Tiểu Anh vài năm trước nữa. Nếu đã thế, thì em đi đi, tôi không cản nữa. Nhưng em đấu lại Đế Bắc Thần được không đấy? Yên tâm đi. Liễu Tiểu Anh bước vào phòng bao Nam Phong lâu. Đế Bắc Thần đã đợi sẵn từ lâu. Cứ tưởng cô Liễu không định đúng giờ chứ. Sao lại để tôi chờ thế này? Tôi làm việc thì chẳng bao giờ lề mề. Ngồi đi, Liễu Tiểu Anh chẳng nhúc nhích. Đứng chôn chân tại chỗ, trong lòng hơi nghi nghi. Tưởng qua kỳ cái chữ là xong chuồn được luôn. Nhìn tình thế này, sao giống kiểu phải ăn bữa cơm vậy? Tổng giám đốc Đế, nếu anh có hẹn với ai, ta cứ ký chữ trước đã nhé. Ký xong tôi về luôn. Không làm phiền anh đâu. Thế này mà hay ho sao bận cả ngày rồi. Chẳng ăn uống gì tử tế. Giờ tôi không muốn bàn công việc. Muốn ký thì ngồi xuống. Đừng lằng nhằng. Đợi tôi ăn xong rồi nói. Liễu Tiểu Anh bất đắc dĩ đành ngồi xuống. Đế Bắc Thần thấy cô thế này, trong lòng khó chịu ra mặt. Trợ lý Liễu, công ty các cô xong một vụ làm ăn, không có thói quen mời khách ăn cơm sao? Tôi dù gì cũng là khách bự của công ty cô mà. Bữa này chẳng phải nên mời sao? Tổng giám đốc Đế, anh nói ngược rồi nhé. Hợp tác lần này là công ty anh tìm tới mà. Thế thì phải là anh mời chứ. Nếu đã thế thì tôi mời, muốn ăn gì tự gọi đi. Xem ra tối nay không ăn bữa này. Hắn chẳng chịu ký đâu. Nếu đã vậy thì cứ vặt hắn một trận cho đáng. Nghi thế xong, Liễu Tiểu Anh chẳng khách sáo, gọi món luôn. Chẳng mấy chốc, phục vụ bưng lên, cả bàn đầy ắp đồ ăn, như yến tiệc mãn hán luôn. Cô cầm đũa mà một lúc, chẳng biết bắt đầu từ đâu. Sao không hợp khẩu vị à? Không có, Liễu Tiểu Anh mím môi, rồi mới bắt đầu ăn. Nhưng vừa ăn 2 miếng đã bỏ đũa xuống. Cô gọi cả đống đồ thế này, mà ăn có chút xíu. Tôi no rồi, mai mốt đau dạ dày tái phát. Chẳng ai cứu cô đâu, thì khỏi cần anh lo. Lúc này, trong phủ Đế gia, một cậu nhóc đang ôm laptop, mặt nghiêm túc, dán mắt vào camera Nam Phong lâu trên màn hình. Ôn Ôn ngồi cạnh cậu, nghiêng đầu nhỏ cùng xem. Con muốn mẹ với ba ở bên nhau. Ôn Ôn chớp mắt, chẳng hiểu lắm. Anh hỏi em nhé, nếu bắt em chọn, em muốn mẹ, anh Hằng Hằng, chị Tình Tình, hay là muốn ba? Chỉ được chọn một thôi nha. Ôn Ôn nghe anh nói xong, nghiêm túc suy nghĩ càng rối. Hằng Hằng thấy em gái mặt mày xoắn xuýt, thở dài một cái. Thật ra anh cũng chẳng chọn được, nên anh mong ba mẹ ở lại với nhau. Nếu ba mẹ tái hợp, cả nhà mình sẽ đoàn tụ vui vẻ. Em thấy sao? Ôn Ôn gật đầu cái rụp. Em thấy anh nói đúng lắm. Vậy sau này tụi mình cùng thuyết phục anh Hằng Hằng với chị Tình Tình nhé. Ôn Ôn ngập ngừng một chút, viết lên sổ nhỏ. Nhưng hồi đó ba bỏ mẹ với tụi mình, làm anh Hằng Hằng với chị Tình Tình buồn lắm. Hai người không thích ba đâu. Thật ra, anh nghĩ anh Hằng Hằng với chị Tình Tình không phải ghét ba. Họ chỉ thương mẹ, bất bình thay mẹ thôi. Anh thấy họ cũng giống tụi mình. Chắc chắn cũng thèm tình thương của ba lắm. Nên sau này ba mà bù đắp tử tế, chắc chắn không có vấn đề gì. Còn mẹ thì, để ba thích mẹ là xong, đúng không? Ôn Ôn lại gật đầu, lại viết tiếp lên sổ. Vậy tụi mình làm sao để ghép đôi tiếp đây? Anh có kế hoạch sẵn rồi. Lát nữa anh đặt vé xem phim online, dùng tên em với anh hẹn ba ra, rồi lấy danh anh Hằng Hằng với chị Tình Tình hẹn mẹ. Thời gian đúng 8 giờ rưỡi. Con trai bà chủ động tìm chúng tôi hợp tác, chứ không phải chúng tôi bám víu đâu. Lần sau gây phiền hà thì tìm hiểu rõ trước. Đừng làm mất mặt nhà họ Đế. Liễu Tiểu Anh, cô to gan thật. Cô bảo ai mất mặt hả? Tôi nói sai sao nổi. Tôi cảnh báo bà, hợp tác lần này giữa hai bên không tính. Tôi mong cô chịu chút thiệt thòi đấy. Bà muốn hủy hợp tác. Chắc không phải ý của Đế Bắc Thần đâu nhỉ? Là thì sao? Không là thì sao? Dù gì nhà họ Đế cũng chẳng hợp tác với cô. Tôi nói thẳng hôm nay luôn. Cô mà còn dám dây dưa với Bắc Thần, tôi khiến cô không sống nổi ở Bắc Thành này. Ha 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 ha. Phu nhân Đế khoe ai vẫn đỉnh cao như xưa. Tiếc là tìm nhầm chỗ rồi. Bà không muốn Đế thì hợp tác với công ty tôi, thì đi thẳng tìm Đế Bắc Thần mà nói. Nếu anh ấy đồng ý,
Chẳng lẽ tôi mặt dày bám theo được chắc? Hơn nữa, bao tập đoàn lớn trong nước đang tranh nhau hợp tác với tôi. Chẳng phải chỉ có Đế Thị là lựa chọn duy nhất. Ba chẳng phân trắng đen chạy tới gào thét trước mặt tôi. Cứ tưởng mình ghê gớm lắm hả? Ba không nghĩ, tôi vẫn là cái cô con dâu ngày xưa mặc bà sa tròn bóp dẹt đâu. Nếu bà nghĩ vậy, thì tôi chỉ có một câu tặng bà. Từ đâu tới thì cút về đó đi. Cô quá hỗn xược. Đừng kích động thế chứ. Phu nhân đấy à, so với bà thì tôi còn kiềm chế lắm đấy. Hành động của bà hôm nay mới gọi là hỗn xược. Nói xong câu này, cô cười khẩy một cái, rồi đi thẳng chẳng thèm quay đầu, để lại Tống Lập Khuynh đứng đó một mình, tức đến run cả người. Liệu Ôn Nguyệt núp gần đó nhìn cảnh này, mắt đầy thất vọng. Không sao, mới bắt đầu thôi mà. Liễu Tiểu Anh, cứ chờ xem. Để Bắc Thần dẫn hai đứa nhỏ về nhà, rồi dặn dò Chu Dịch gọi qua Nam Phong Lâu một tiếng. Tối nay phòng bao VIP để trống ra. Ba hẹn khách quan trọng ăn cơm. Lúc nào cũng ở Nam Phong Lâu, tối nay cố ý dặn dò. Chẳng lẽ là đi ăn với Lưu Ôn Nguyệt? Ba hẹn ai ăn cơm vậy? Một khách hàng. Hồi trước bà nội bảo sẽ sắp xếp thời gian bàn chuyện cưới xin của ba với cô Lưu Ôn Nguyệt. Chẳng lẽ là thật? Ba định cưới cô ấy thật hả? Không phải thật, ba đi gặp khách thôi. Nhưng mấy điều cậu chủ nhỏ với cô chủ nhỏ nói đều đúng. Không lừa tụi con đâu. Công ty gần đây đàm phán hợp tác nước hoa. Tối nay đi xử lý chuyện ký hợp đồng. Không phải đi gặp Lưu Ôn Nguyệt. Công ty nước hoa. Chẳng lẽ là mẹ? Công ty đó. Lần trước ngoài thư phòng nghe lén. Ba định hợp tác với mẹ mà. Vậy tối nay ba hẹn gặp mẹ thật. Trời ơi, đỉnh cao quá. Hóa ra là vậy. Vậy tụi con tin ba rồi. Ôn Ôn cúi đầu nhỏ, hi hoái. Viết chữ lên sổ. Ba ơi cố lên. Làm việc chăm chỉ, kiếm tiền nuôi gia đình. Đế Bắc Thần không nhịn được cười tươi, ra lệnh cho hai đứa. Tụi con mau học hành đi, đừng suốt ngày dò la chuyện của ba. Đế Bắc Thần đi khỏi, hai đứa nhỏ bắt đầu bàn bạc kế hoạch. Ba với mẹ. Bên này, Liễu Tiểu Anh vừa xong việc, Thịnh Thi Vũ vội vã chạy vào văn phòng cô. Nghe An Nhi bảo cậu định hợp tác với Đế Thị, thật không? Thật chứ sao? Có gì sao nổi, Tiểu Anh. Tớ biết cậu vì lợi ích công ty, nhưng tớ không muốn cậu vì chuyện này mà chịu ấm ức. Hồi trước nhà họ Đế bắt nạt cậu dữ lắm. Cậu vất vả mãi mới có ngày hôm nay, sao phải quay lại nhìn sắc mặt họ chứ? Rồi cậu chẳng lo. Đế Bắc Thần biết hai đứa nhỏ tồn tại trước kia thì lo thật. Nhưng giờ chẳng cần nữa. Thứ nhất, không ai dạy gì từ chối tiền. Đế Bắc Thần tự mang hợp tác tới, đưa tiền cho mình, sao lại không lấy? Thứ hai, cậu cũng nói rồi, hắn với Lưu Ôn Nguyệt đã có con. Với mức độ quan tâm của hắn dành cho cô ta, chắc chẳng thèm để ý tới Hằng Hằng với Tình Tình đâu. Hai đứa nhỏ vì muốn ba mẹ cùng xem phim, mua sạch vé cả rạp luôn. Anh bao nguyên rạp rồi, trong rạp chỉ còn hai đứa nó. Dù mẹ có bỏ đi thật, ít ra cũng ép được ba mẹ gặp nhau. Gặp nhiều lần là dính nhiều lần, đúng không? Hi hi, Ôn Ôn lập tức hiểu ngay, giơ ngay ngón cái khen anh. Liễu Tiểu Anh nhìn Đế Bắc Thần, ăn no xong lập tức lôi hợp đồng ra. Tổng giám đốc Đế, giờ bàn được chưa? Trước khi ký, có vài chuyện ta phải thống nhất thêm. Tổng giám đốc Đế còn nghi gì sao? Đế Thị đã tạo mọi điều kiện thuận lợi cho bên cô. Vậy công thức của cô cung cấp thế nào? Thời gian cụ thể cũng chưa định. Trong lúc hợp tác ai sẽ giao thiệp với chúng tôi? Còn nữa, cô đảm bảo công thức đúng là do Aleter nghiên cứu không? Việc đưa công thức, tất nhiên là nghiên cứu xong sẽ giao ngay cho anh. Còn lại, chúng tôi cam đoan. Công thức nước hoa là do Aleter và đội ngũ phát triển. Còn chuyện giao thiệp, phải xem trong Aleter. Tôi không thích người bỏ dở giữa chừng. Từ đầu đến giờ đều là cô theo, thì sau này tốt nhất vẫn là cô xử lý. Đổi người giữa chừng, mấy chỗ bàn giao dễ bị lệch lạc. Tôi không muốn trước sau lung tung. Cô thấy đúng không, trợ lý Liễu? Tổng giám đốc Đế, cái này tôi thật không quyết được. Mọi thứ phải theo sắp xếp của Aleter. Hợp tác với Đế Thị lần này, tôi thấy mình đủ thành ý lắm rồi. Chỉ mỗi yêu cầu nhỏ này, tôi nghĩ Tổng giám đốc Thịnh chắc sẽ đáp ứng được thôi. Trợ lý Liễu chẳng phải báo công việc không bao giờ lấp lửng sao? Sao nhanh thế đã từ chối rồi? Tổng giám đốc Đế đùa rồi, sao thế được? Tôi nói là giữ lời mà. Tốt, vậy về đi. Nhờ trợ lý Liễu nói lại với hai sếp. Về quyết tâm phụ trách vụ này của cô, Liễu Tiểu Anh cứ thấy sai sai đâu đó, nhưng chẳng nói ra được. Ý của Tổng giám đốc Đế, tôi sẽ báo lại với Aleter và Tổng giám đốc Thịnh. Giờ ký được chưa? Đương nhiên, nói rồi, hắn rút cây bút trong túi ra. Ký cái sẹt lên hợp đồng. Liễu Tiểu Anh liếc qua một lượt, xác nhận không sai sót, rồi nhanh chóng cất đi. Chúc hai bên hợp tác vui vẻ.
Hợp tác vui vẻ. Nói xong, cô định rút tay về. Đúng lúc đó, cửa phòng bao bị gõ vang. Vào đi. Liêu Ôn Nguyệt bước vào, nhưng nhìn thấy cảnh này, đơ người ngay tức khắc. Liêu Tiểu Anh thấy cô ta, rút tay lại ngay tắp lự. Cô tới làm gì? Tối nay tôi với bạn tới đây ăn. Thấy Chu Dịch đứng ngoài cửa, nên qua hỏi thăm chút. Biết anh gặp khách hàng, tôi định ghé chào một tiếng. Bắc Thần, anh không giận tôi chứ? Nói xong, cô ta cố ý bước tới cạnh Đế Bắc Thần, dáng vẻ như muốn khoe quyền sở hữu. Đế Bắc Thần vô thức né sang bên 2 bước, kéo giãn khoảng cách giữa hai người. Liêu Ôn Nguyệt giả vờ cười tươi, hỏi Liễu Tiểu Anh, em Tiểu Anh này, không ngờ khách hàng tối nay của Bắc Thần là em. Biết sớm thì chị cũng đi theo luôn. Lần trước ở tiệc đã hơi căng thẳng, chưa kịp xin lỗi em Tiểu Anh nữa. Thật lòng thấy áy này lắm. Liêu Tiểu Anh buồn nôn muốn chết, lập tức quay sang Đế Bắc Thần bảo, công việc công ty đã bàn xong, thì tôi xin phép về trước. Tổng giám đốc Đế cứ bận rộn, tôi không làm phiền nữa. Liễu Tiểu Anh gom đồ đạc, đứng dậy đi thẳng. Liêu Ôn Nguyệt giả bộ tiến lên giữ, em Tiểu Anh, đợi chút. Không ngờ vừa bước được 2 bước, bị ghế bên cạnh làm vấp ngã, té cái rầm xuống sàn. Hai người chưa kịp phản ứng, cô ta đã nằm sõng xoài. Liễu Tiểu Anh khinh khỉnh nhìn Liêu Ôn Nguyệt. Bao năm rồi, trò này chưa chán sao nổi. Hại tôi một lần thì thôi, còn muốn thêm lần nữa. Đế Bắc Thần nghe mấy lời gài góc này, mặt hơi nghiêm lại, nhìn Liêu Ôn Nguyệt đầy thâm ý. Liêu Ôn Nguyệt giật thót tim, vội vàng giải thích, không phải đâu. Em Tiểu Anh, em hiểu lầm chị rồi, chị chỉ sốt ruột quá, không để ý cái ghế này thôi. Thì đứng cho vững vào, kẻo lại bảo tôi đẩy cô. Còn nữa, tôi tự thấy chẳng có gì để nói với cô. Lần sau gặp tôi, làm ơn coi như không quen biết. Đừng mở mồm là gọi em này em nọ, nghe mà tôi thật sự muốn nôn luôn. Nói xong câu này, Liễu Tiểu Anh đi thẳng ra ngoài. Đế Bắc Thần định đuổi theo, nhưng bị Liễu Ôn Nguyệt nắm chân quần kéo lại. Bắc Thần, tôi thật sự không có ý đó. Anh tin tôi đi, tôi chỉ muốn xin lỗi em Tiểu Anh thôi. Cô ấy rõ ràng không cần cô xin lỗi hay làm gì cả. Còn nữa, cô biết tôi đang gặp khách, sao lại vào chen ngang? Tôi chỉ muốn vào chào hỏi chút thôi. Khách của Đế thị, liên quan gì tới cô? Cô tự tiện vào thì lấy tư cách gì mà chào? Liêu Ôn Nguyệt mặt trắng bệch vì sợ. Cô ta không ngờ làm vậy lại khiến Đế Bắc Thần nổi giận. Là tôi không suy nghĩ kỹ. Bắc Thần, xin lỗi anh. Tôi không muốn chuyện hôm nay lặp lại lần nữa. Nói xong, Đế Bắc Thần tức tối bỏ đi. Liêu Ôn Nguyệt ngồi bệt xuống sàn, mắt đỏ hoe. Mấy hôm nay tôi làm sai gì chứ? Tôi rõ ràng cư xử đúng mực, lịch sự, sao lại khiến Bắc Thần ghét thế này? Liễu Tiểu Anh vừa ra ngoài, đi tới chỗ thang máy thì Bắc Thơ đuổi theo, kéo tay cô lôi sang hướng khác. Anh làm gì vậy? Dẫn cô đi thang máy riêng xuống. Không cần phiền thế, tôi đi cái này được rồi. Tổng giám đốc Đế chẳng biết hành động này rất không ổn. Anh làm vậy chỉ khiến tôi khó xử thôi, để người ta lại tưởng tôi có ý đồ với anh mất. Ai mà nghĩ cô có ý đồ với tôi chứ? Ai cũng nghĩ thế hết. Nhà họ Liễu, mẹ anh, cả Liễu Ôn Nguyệt nữa. Anh không nghĩ cô ta thật sự tới phòng bao, chỉ tới chào hỏi thôi sao nổi. Thôi, cũng chẳng quan trọng, anh có gì cứ nói thẳng ra đi, đừng úp úp mở mở. Mẹ anh với nhà họ Liễu có phải? Hắn chưa nói hết câu, đèn trần thang máy đột nhiên tắt phụt. Liễu Tiểu Anh giật bắn mình. Chuyện gì thế này? Chắc thang máy bị hỏng rồi. Đế Bắc Thần lôi điện thoại ra nhắn Chu Dịch. Vừa gửi xong thì thấy Liễu Tiểu Anh co rúm ở góc, ôm đầu, mặt đầy vẻ đau đớn. Liễu Tiểu Anh, cô sao vậy? Hắn đưa tay định đỡ, nhưng bị Liễu Tiểu Anh đẩy phăng ra. Đừng chạm tôi, anh đừng chạm vào tôi. Giọng cô run rẩy, vừa kích động vừa hoảng loạn. Cô bình tĩnh lại đi, mở mắt ra xem rõ ai đứng trước mặt cô đây. Nhưng Liễu Tiểu Anh như chẳng nghe thấy gì, càng lùi sâu vào góc. Đừng lại gần, tránh xa tôi ra, đừng tới gần tôi. Đế Bắc Thần nhận ra cô đã mất kiểm soát hoàn toàn, thôi thì nắm luôn tay cô, kéo cô vào lòng ôm chặt. Liễu Tiểu Anh càng hoảng sợ hơn. Thả ra, thả tôi ra ngay. Liễu Tiểu Anh, bình tĩnh lại nào, đừng sợ, không sao đâu mà, đã ổn rồi, chỉ là thang máy trục trặc thôi, chẳng có gì xảy ra cả. Tôi cũng không làm gì cô đâu. Đế Bắc Thơ ra sức dỗ dành Liễu Tiểu Anh. Thời gian cứ trôi qua, Liễu Tiểu Anh cuối cùng cũng dần bình tĩnh lại, nhưng vẫn bám chặt áo Đế Bắc Thần không buông. Cô gái này cũng có lúc mong manh thế sao nổi. Mấy lần trước gặp, cô ấy toàn kiểu thách thức cả trời đất, tưởng đổi thành người khác luôn. Đèn rồi. Thang máy bất ngờ sáng lên và thang chạy lại bình thường. Cửa vừa mở ra, Chu Dịch lo lắng hỏi ngay, cậu chủ, anh không sao chứ? Nhưng thấy hai người ôm nhau, hắn đứng hình luôn tại chỗ. Tôi không nhìn lộn chứ? Cậu chủ nhà mình ôm cô Liễu thật sao? Liễu Ôn Nguyệt đứng sau nhìn cảnh này, mặt xanh lè như tàu lá chuối. Lúc này Liễu Tiểu Anh đã tỉnh táo trở lại,
vội vàng rời khỏi vòng tay Đế Bắc Thần. Cô ổn không? Tôi ổn rồi. Cảm ơn Tổng Giám đốc Đế vừa nãy nhé. Nếu không còn gì, tôi về trước đây. Cô bước đi ngay tức thì. Không ngờ giây sau người mềm nhũn, ngất xỉu cái rụp. Đế Bắc Thần nhanh như chớp đỡ lấy cô. Chu Dịch chuẩn bị xe nhanh lên.